Zelensky cần 5% tên lửa Patriot để sống sót qua mùa đông. Binh lính Israel đổ bộ vào Colombia để cứu hộ nhân đạo, hay thực chất là màn xâm chiếm về lãnh thổ? Theo Aviv rung chuyển, hình ảnh đòn đánh của Iran khiến khu vực phải dậy sóng. Khoảnh khắc lúng túng khó hiểu của ông Tập Cận Bình trước ống kính trong hội nghị BRICS. Sĩ quan lục quân Mỹ gây chấn động tại Thượng viện. Đừng nói dối người dân Mỹ nữa. Zelensky cần 5% tên lửa Patriot để sống sót qua mùa đông. Thưa quý vị, Ukraine đang đặt cược tất cả vào tên lửa đánh chặn Patriot từ Mỹ. Một phát biểu gây chú ý của Tổng thống Ukraine gần đây, ông Volodymyr Zelensky đang làm nóng tranh luận về cái năng lực phòng không của Kiev trước mùa đông. Theo nội dung được trích dẫn thì ông Zelensky ông ấy nói rằng Ukraine có thể vượt qua mùa đông nếu Mỹ cung cấp khoảng 5% số tên lửa Patriot mà Washington hiện có. Và nếu con số đó tăng lên khoảng 10% thì ông Zelensky ông ấy tự tin cho rằng Ukraine có thể đánh chặn toàn bộ tên lửa đạn đạo đến từ Nga. Nghe qua, đây có vẻ chỉ là một lời kêu gọi viện trợ. Nhưng nếu đặt trong bối cảnh chiến trường, thông điệp lại đáng chú ý hơn rất nhiều. Ukraine đang thiếu nghiêm trọng tên lửa đánh chặn cho hệ thống Patriot. Điều này tạo ra một nghịch lý. Kiev có hệ thống phòng không hiện đại, nhưng hệ thống hiện đại đến đâu cũng không thể hoạt động hiệu quả nếu thiếu đạn đánh chặn. Và Zelensky thừa nhận ông chỉ có khoảng 1%, trong khi thời gian đang bị rút ngắn. Ông nói mình chỉ còn vài tháng trước khi Nga có thể bước vào chiến dịch mùa thu đông nhằm gây sức ép lên cơ sở hạ tầng năng lượng của Ukraine. Điều đó đồng nghĩa với một cuộc chạy đua thực sự. Ukraine cần tên lửa trước khi mùa đông tới. Không chỉ cần radar, không chỉ cần bệ phóng, mà cần chính những quả tên lửa nằm trong kho để tiêu diệt mục tiêu trên bầu trời. Đáng chú ý hơn, Zelensky còn nói rằng ông đang thực hiện hàng triệu cuộc gọi, cố gắng tìm cách trao đổi thứ gì đó để đổi lấy tên lửa. Và có một câu khiến dư luận đặc biệt chú ý: tôi đang làm một số việc mà thậm chí tôi không thể chia sẻ. Điều đó không có nghĩa là nó nằm ngoài pháp luật, nhưng tôi không thể nói về nó. Đây chính là phần dễ gây tranh cãi nhất. Ông Zelensky không nói cụ thể đó là những việc gì, khiến phát biểu ngay lập tức tạo ra hàng loạt suy đoán. Về mặt chính trị, thông điệp rất rõ. Chúng ta có thể thấy Kiev đang phải vận động ở cấp độ cao nhất để tìm thêm tên lửa Patriot. Bởi mùa đông đối với Ukraine không chỉ là câu chuyện thời tiết. Nó có thể là bài kiểm tra đối với toàn bộ hệ thống năng lượng, hậu cần và phòng không của đất nước. Nếu Nga tăng cường các cuộc tấn công vào cơ sở hạ tầng năng lượng, Ukraine sẽ phải lựa chọn cực kỳ khó khăn: bảo vệ các thành phố, bảo vệ nhà máy điện, hay ưu tiên những mục tiêu quân sự quan trọng. Và đây chính là lý do một con số tưởng như rất nhỏ, 5%, lại trở thành vấn đề lớn. 5% có thể không phải là con số khổng lồ đối với kho dự trữ của một cường quốc quân sự. Nhưng đối với một quốc gia đang thiếu tên lửa, đánh chặn 5% đó có thể quyết định khả năng bảo vệ bầu trời trong những thời điểm căng thẳng nhất. Còn nếu thực sự có được 10%, Zelensky tin rằng cán cân phòng thủ trước tên lửa đạn đạo Nga có thể thay đổi đáng kể. Nhưng câu hỏi cuối cùng vẫn nằm ở Washington. Mỹ có sẵn sàng lấy một phần đáng kể kho tên lửa Patriot của mình để đổi lấy khả năng phòng thủ mùa đông của Ukraine hay không? Bởi khi mùa đông tới gần, cuộc chiến không chỉ diễn ra trên mặt đất, nó sẽ diễn ra trên bầu trời, nơi mỗi quả Patriot có thể trở thành một quyết định chiến lược. Binh lính Israel đổ bộ vào Colombia để cứu hộ nhân đạo, hay thực chất là màn xâm chiếm về lãnh thổ? Thưa quý vị, một bài đăng đang gây tranh luận dữ dội trên mạng xã hội X đặt ra một câu hỏi cực kỳ nhạy cảm. Nếu những người đặt chân xuống Colombia sau thảm họa về động đất là binh sĩ của Israel chứ không phải là các đội cứu hộ về dân sự, thì mục đích thực sự của họ đó là gì? Theo bài đăng được tài khoản Cesar Biondini chia sẻ trên X, lực lượng Israel được cho là đã tới Colombia dưới danh nghĩa cung cấp viện trợ nhân đạo sau trận động đất. Nhưng người đăng đưa ra một cáo buộc nghiêm trọng: không, họ không phải bác sĩ hay nhân viên cứu hộ, họ là binh sĩ. Và từ đó, bài viết đặt vấn đề rằng sự hiện diện này có thể nằm trong một kế hoạch mở rộng ảnh hưởng của Israel tại khu vực Mỹ Latin. Thậm chí, bài đăng còn sử dụng cụm từ rất mạnh: kế hoạch thuộc địa hóa khu vực của chúng ta đang tiến triển với tốc độ chóng mặt. Đây chính là điểm khiến câu chuyện bùng nổ. Bởi nếu chỉ nhìn ở góc độ nhân đạo, việc một lực lượng quân đội nước ngoài tham gia hỗ trợ sau thiên tai không phải điều chưa từng xảy ra. Quân đội thường có khả năng vận chuyển vật tư, dựng cơ sở tạm thời, hỗ trợ y tế và hậu cần trong những tình huống khẩn cấp. Nhưng nếu một quốc gia nước ngoài đưa quân nhân vào lãnh thổ Colombia, câu hỏi về nhiệm vụ, phạm vi hoạt động, thời gian triển khai và sự cho phép của chính quyền sở tại chắc chắn cần được làm rõ. Và đây mới là điểm quan trọng nhất. Quân nhân xuất hiện không tự động đồng nghĩa với xâm chiếm.
Cũng tương tự, việc một hoạt động được gọi là nhân đạo không có nghĩa là mọi nghi vấn địa chính trị đều phải bị bỏ qua. Cho đến khi có thêm bằng chứng độc lập, chúng ta chưa thể biến cáo buộc trên X thành một sự thật đã được xác nhận. Nhưng về mặt truyền thông, bài đăng này đã đánh trúng một nỗi lo lớn tại Mỹ Latin, liệu các cường quốc đang ngày càng mở rộng ảnh hưởng vào khu vực dưới nhiều hình thức khác nhau. Cứu trợ nhân đạo có thể là cứu trợ thật sự, nhưng sự hiện diện của quân nhân nước ngoài cũng luôn đặt ra những câu hỏi về chủ quyền, an ninh và mục tiêu chiến lược. Vì vậy, câu hỏi đáng chú ý không chỉ là họ đến Colombia để cứu người hay không, mà còn phải là ai mời họ, họ được phép làm gì, họ ở lại bao lâu, và lực lượng này thực sự có nhiệm vụ gì. Đó mới là những câu hỏi cần được trả lời bằng tài liệu chính thức và bằng chứng xác thực. Còn hiện tại, cáo buộc về một kế hoạch thuộc địa hóa Mỹ Latin vẫn là nhận định của người đăng trên X, chưa phải kết luận độc lập đã được chứng minh. Nhưng nếu những cáo buộc này tiếp tục xuất hiện cùng với bằng chứng mới, câu chuyện chắc chắn sẽ không còn chỉ là một hoạt động cứu trợ sau động đất. Nó có thể trở thành một cuộc tranh luận lớn hơn về chủ quyền, ảnh hưởng quân sự và cuộc cạnh tranh địa chính trị đang âm thầm lan tới Mỹ Latin. Theo Avis rung chuyển, hình ảnh đòn đánh của Iran khiến khu vực phải dậy sóng. Một đoạn video mới được công bố đang gây chú ý, ghi lại hình ảnh các cuộc tấn công quân sự của Iran nhắm vào khu vực theo Avis của Israel. Trong những hình ảnh được chia sẻ thì các vụ nổ xuất hiện giữa khu vực đô thị đã tạo nên một khung cảnh căng thẳng và cho thấy cái mức độ nghiêm trọng của cuộc đối đầu đang diễn ra. Các nhà bình luận ủng hộ thân Iran thì cho rằng những đòn đánh này không chỉ mang ý nghĩa quân sự mà còn có thể tác động đến những cái cán cân chiến lược tại Trung Đông. Iran thì muốn chứng minh rằng các cuộc tấn công nhằm vào lãnh thổ của nước này sẽ không phải là hành động một chiều. Mỗi đòn đánh không chỉ hướng tới một mục tiêu quân sự mà còn gửi đi một thông điệp chính trị. Nếu xung đột tiếp tục leo thang, không bên nào có thể dễ dàng đứng ngoài vòng nguy hiểm. Theo Avi đặc biệt nhạy cảm, bởi đây là một trong những trung tâm kinh tế và chính trị quan trọng nhất của Israel. Bất kỳ cuộc tấn công nào nhắm vào khu vực này cũng lập tức thu hút sự chú ý quốc tế. Iran muốn chứng minh năng lực đáp trả. Israel tiếp tục đối mặt với sức ép an ninh, và các đồng minh của hai bên buộc phải tính toán lại rủi ro. Một cuộc tấn công có thể kết thúc sau vài phút, nhưng dư chấn chiến lược của nó có thể kéo dài hàng tuần, thậm chí hàng tháng. Trung Đông một lần nữa đứng trước câu hỏi lớn, đây chỉ là một vòng trả đũa mới, hay là dấu hiệu cho thấy cán cân quyền lực trong khu vực đang thực sự bắt đầu thay đổi. Khoảnh khắc lúng túng khó hiểu của ông Tập Cận Bình trước ống kính trong hội nghị BRICS. Thưa quý vị, có một câu nói rất nổi tiếng thế này: không có kiến thức thì thật đáng sợ. Và một khoảnh khắc đang gây tranh cãi tại hội nghị thượng đỉnh BRICS năm 2023 ở Nam Phi đã được đảo lại, biến nó thành một chủ đề bàn tán về cái phong thái của các nhà lãnh đạo trên sân khấu quốc tế. Ngày 23 tháng 8 năm 2023, tại Johannesburg, Nam Phi, các nhà lãnh đạo BRICS tập trung để chụp bức ảnh chung trong khuôn khổ hội nghị thượng đỉnh BRICS lần thứ 15. Khi các lãnh đạo đứng vào vị trí, chuẩn bị bắt tay và hướng về phía máy ảnh, một khoảnh khắc khá lúng túng đã xảy ra với Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình. Theo đoạn video được chia sẻ, ông Tập có vẻ chưa lập tức xác định vị trí và động tác cần thực hiện. Trong vài giây, khung cảnh trở nên khá bất ngờ khi Tổng thống Nam Phi Cyril Ramaphosa chủ động hướng dẫn để đội hình chụp ảnh được hoàn tất. Và một bức ảnh tưởng như chỉ mất vài giây lại trở thành tâm điểm chú ý. Hình ảnh này nhanh chóng được diễn giải theo nhiều hướng. Một bên cho rằng đây chỉ đơn giản là một khoảnh khắc giao tiếp bình thường trong một sự kiện ngoại giao có quá nhiều nghi thức và máy quay. Bên khác lại biến nó thành câu chuyện châm biếm về phong thái của ông Tập trên sân khấu quốc tế. Nhưng điều đáng chú ý nằm ở chỗ, một khoảnh khắc chỉ vài giây có thể nhanh chóng bị phóng đại thành cả một câu chuyện chính trị. BRICS năm 2023 vốn là một hội nghị đặc biệt quan trọng khi nhóm công bố kế hoạch mở rộng với sự tham gia của thêm nhiều quốc gia. Vì vậy, mọi cử chỉ, vị trí đứng và hình ảnh của các nhà lãnh đạo đều dễ dàng trở thành tâm điểm của truyền thông. Tuy nhiên, cần lưu ý đoạn video này không thể tự nó chứng minh ông Tập không biết phải làm gì hay thiếu hiểu biết như một số bài đăng trên mạng xã hội nhận xét. Dẫu vậy, trong thế giới chính trị thời đại mạng xã hội, đôi khi một vài giây lúng túng trước ống kính cũng đủ tạo ra một cơn bão truyền thông. Một bức ảnh, một cái bắt tay, một động tác hướng dẫn, và chỉ trong chốc lát, khoảnh khắc ngoại giao bình thường đã biến thành đề tài tranh luận về hình ảnh quyền lực của Trung Quốc trên trường quốc tế. Sĩ quan lục quân Mỹ gây chấn động tại Thượng viện. Đừng nói dối người dân Mỹ nữa. Thưa quý vị, một đoạn video từ một phiên điều trần tại Thượng viện Mỹ đang bất ngờ gây ra một cái làn sóng gây tranh luận dữ dội sau khi một sĩ quan lục quân Mỹ công khai đưa ra một lời chỉ trích
gay gắt có liên quan đến cuộc chiến ở Gaza. Trong đoạn footage được chia sẻ thì vị sĩ quan này đã thẳng thừng nói rằng hãy ngừng nói dối người dân Mỹ, hãy chấm dứt cuộc thảm sát ở Gaza. Trong đoạn footage được chia sẻ, vị sĩ quan thẳng thừng nói hãy ngừng nói dối người dân Mỹ, hãy chấm dứt cuộc thảm sát ở Gaza. Chỉ một câu nói nhưng lập tức tạo ra làn sóng tranh luận dữ dội. Bởi đây không còn đơn thuần là những tiếng nói phản đối xuất hiện trên đường phố. Hình ảnh được cho là diễn ra trong bối cảnh một phiên điều trần tại cơ quan lập pháp Mỹ, khiến phát biểu của viên sĩ quan càng thu hút sự chú ý. Gaza từ lâu đã trở thành một trong những vấn đề gây chia rẽ sâu sắc nhất trong chính trường Washington. Một bên nhấn mạnh quyền tự vệ của Israel và vấn đề an ninh, bên còn lại liên tục yêu cầu Mỹ gây sức ép nhằm chấm dứt thương vong dân sự và thảm họa nhân đạo tại Gaza. Và giờ đây, những tranh luận đó tiếp tục lan vào chính nội bộ nước Mỹ. Điều khiến đoạn video gây sốt không chỉ nằm ở nội dung phát biểu, mà còn ở cách vị sĩ quan lựa chọn ngôn từ cực kỳ trực diện. Đừng nói dối người dân Mỹ nữa. Đừng tiếp tục cuộc thảm sát ở Gaza. Đây là những cụm từ có sức nặng chính trị rất lớn, đặc biệt khi được phát ra từ một quân nhân Mỹ. Đoạn video được chia sẻ kéo theo hàng loạt tranh luận về chính sách đối ngoại của Mỹ, viện trợ quân sự cho Israel và trách nhiệm của Washington trước tình hình nhân đạo tại Gaza.